Hi everybody, I'm Jess, your Street Fighter bestie, and we are here for episode 7 of Street Woman Fighter Vietnam. I am right on top of it today compared to last week. I think I postponed it until Monday just due to travels. I am going out of town again today, but we're gonna look at this first. So I'm pretty pumped for this. Can't wait to dive in. Let's go ahead and go. Very nice. I'm really happy they won that. Very, very deserved. And we don't know who won. Nhóm nào sẽ là nhóm nắm giữ số điểm cao hơn? Mình cũng có hy vọng là mình sẽ là cái số điểm 300 mấy đó. SS có những điểm mạnh mà bọn mình không có. Thế nên là nó cũng khá 50-50. I think at the end of the day, I voted that Oops won. Bây giờ chúng ta But we don't know. xem nhóm nào sẽ I think that gap is pretty big. Xin mời. Yeah. Chúc mừng nhóm Oops. Nhóm Oops đã có số điểm của ban giám khảo dành cho mình là 335 điểm, là 70 điểm trên lệch so hơn 70 point difference. Ooh. Mình cũng thắc mắc là không biết là những cái phần mà Oops làm sai đó, nó có rất là nhiều luôn, thì không biết là ban giám khảo có trừ điểm với Úc không, thì thắc mắc cái đó. But you also made mistakes too. SS Warriorz luôn, khi mà sắp xếp một cái bài hát mà cuối cùng mình lại không tận dụng được để mình làm nổi bật các thành viên lên. 깔끔한 면으로 봤을 때는 안정감은 확실히 옵스가 좀 더 있었던 것 같기도 한데 기대를 하면 실망도 따라오는 법이라서 너무 아쉽네요. Are they saying it's a shame? It's a shame that what was it? SS Warriorz made their bracket, but they didn't take the most opportunity. I mean, I don't know. I think it's a bit of a subjective statement. I mean, remember though, but we don't have Wu-tae's translation, so I'm only going off of what I know in Korean. I personally feel like we shouldn't be making votes based off of the influence on whether they made the bracket or not. You just look at the comparison of the groupings and you call it what it is. So for me, I still stand by it. I think this should have been the closest match out of all 3 groupings, in my humble opinion. But we'll find out. They were a little cleaner, but mặc dù nhá là Amy không thực hiện được cái cách đấu, cái phần vũ đạo của SS Warrior, nhưng mà nhìn cái kết lại đang là rất là ổn. Như vậy là chúng ta đã biết tổng điểm từ ban giám khảo đến cho hai nhóm. Chúng ta còn những điểm khác nữa, chúng ta còn điểm bình chọn của khán giả nữa. Đây chưa phải là kết quả cuối cùng, cho nên mọi người hãy vẫn tiếp tục giữ vững tinh thần nha. Và chúng ta sẽ cùng đến với nhóm Hanoi X-Girls và Salad. Đây là cặp thi đấu trên nền nhạc của Le Seraphim. Tụi em chọn bài nào? Bọn em chọn bài 2. Đâu, chị nghe bài đầu chị thấy hợp với nhóm em hơn đó. Tại vì nó nhiều đất diễn. Em không thích diễn, em thích nhảy. Nếu mà phương án cuối cùng bốc thăm ha? Em không chọn được thì bóc thanh. Bốc thăm đi không? Draw lots, that's right. Tụi chị cũng đang dành bài. Chị nhờ tụi em cắt 2 cái xíu này ra, xong bỏ vô cái hộp này. Tụi chị không ai đụng vô đây hết. Wow. Rồi, đi đây cô ơi. Số chứ cậu đắt ai này. Funny. Ba. Ừ, chị biết rồi. Chị đúng rồi.
thôi, được mà. Cầm tay á, cái tay kia em phải chọn đó. Thôi, em vừa thử rồi. Ha. Bây giờ làm dừng cái để xem. Nhảy luôn. Ủa, nhảy luôn mà. Nhảy luôn rồi. Nếu như mà ở ngoài thì bọn em không lướt về. Xíu nữa đi đấy. Đấy là đang kể thế, phải fix lại. Bài biên của Hanoi X-Girls có nhiều yếu tố về đội hình cũng như là cái phần biên đạo, vũ đạo nó phức tạp hơn và nó nhiều thứ hơn. That turned to a dip. Hanoi X-Girls sẽ Good combination. để những cái động tác sexy này, quyến rũ này và nữ tính trong cái phần biên đạo để có thể làm có được salad. I think I mentioned range on their legs though. Em ở là nhịp khó lắm á. Hôm qua tụi em cũng bị cứng. Đoạn này chắc đổi lại dấu mai. Thì giờ có 4 người thì là chị đứng trước, ý là vẫn cần hai cái cánh hai bên. Thì là mai chắc là nó sẽ đằng sau đi cái này xuống. Dấu vậy cũng lợi cho bên kia. Cho nên chị mới định thêm đoạn này khó hơn. Because there's only Dấu 4 vậy quay people. mà bên mình lợi một người, bên kia cũng sẽ lợi một người. Ý Đúng quay rồi, thì tại mình thiếu người mà. Chứ không mình làm được cái kia rồi. Trong lúc mà vừa mới nhận thử thách xong thì team tập và biên với nhau thì có thành viên Måneskin là gia đình có tang nên bắt buộc phải với là thành viên đảm nhận phần trick của nhóm, cho nên là team khá là áp lực để có thể xếp đội hình 4 người để cho đội đối thủ có thể xem tuyến bài và động tác. Thì là mình quyết định là mình gom vô ha. Tại vì cái chân nhảy này giống chị Nguyên. Ví dụ giờ Mai đâu? Trong hình. Mai nhà mình nó sao? Ê, cắt luôn Mai luôn được không? Cắt Mai luôn được không? Cắt Mai luôn trên đội hình 3 người dễ nhảy. Ý là 4 chị người Mai để đó đó nhắn xin trễ không? Lên chưa? Lên chưa? Đang vô chửi tiếp nè. Đây, xong tắt rồi chị. Hay quá, định cắt em luôn á. Định cắt em luôn á. Cắt không biết tại sao em tới trễ. Mua salad bát như Em vậy. xin rồi mà. Nhưng mà chị không biết. Hôm qua nhiều chuyện quá. Về chuyển nhà cái điều. Ở đây đi xuống đây. Phải đi đầu lên. Chị cũng phải đi ra. Em đi lên nữa không? Đi gom một cục ở đây nè. Đi đi với chị. Nè em rút ở ngoài cùng. Để bước ra qua đi. Đang không hiểu đội hình đó. Mai ôm hình đi, mai ôm động tác đi. 5 phút nữa vô tập lại. She's probably frustrated, isn't she? Oh. She's a human, guys. Like. Kiểu như là cứ im, xong rồi có người làm thì lại suy nghĩ coi cái đó phù hợp với này hay không, hay là cái này cái kia, cái đó nó sẽ mất thời gian để Because someone has to. 5 and 6. nếu em đi ba nhịp thì em phải làm cái chân trong, ý là đi 2 chân, 4 chân nó sẽ dễ hơn đi 3 chân. Mình cần cái tự gọi là chuẩn bị trước để cho khi mà mình gặp nhau là mình bàn với nhau liền và mình làm liền luôn, chứ không phải là mình tập xong rồi lại cảm thấy không phù hợp nên mình lại đổi. Đó, là cảm thấy là hơi tốn thời gian ấy. Well, okay, let me step in here and talk about this. So, actually, whenever you do come up with choreography, the perfect time to workshop it and to modify it is with others. So because you're not going to know whether or not it works until you put it on everybody, right? They all have different skill sets. We've learned this, right? And so for me, she's coming across, she's saying it feels like a waste of time. We also have to remember
When did this interview happen? Is it in regards specifically to this instance? We don't know that, right? So we have to keep that in mind. But if this is how it was structured, this interview is specifically talking about the situation they're showing on camera, what I would say to this is, I think that this section that we're working on right now, this cover right here, is actually more dense and more competitive, or what their section is to cover, than the rest of their routine. So I personally feel like this was the right route to take for this group, because having them all think through, or honestly Shin has to be the one to think through, because Mel, if I'm being honest right now, you're not, I mean, based on the camera shots, you're not contributing as much as what it looks like Shin is. But also I know that the camera can modify that. You could be contributing a ton here, and we're not being shown that. So I'm sorry on behalf of you if you are, and you're wanting to contribute, and it just comes across like you're not doing anything, and y'all are just relying upon your leader to do it for you. That's what it comes across as. Now, I wasn't in the room, so I don't know that, right? So we have to remember those things. But from personal lived experience here, a lot of times setting your choreo and workshopping and auditing it on site, you don't have a lot of time. So you have to do it while you learn it, versus go ahead and learning it and then going back and cleaning it. Some people work differently that way. Shin, looks like she's coming across as we got to figure it out now so we can clean it, or we can set our group up for success that way. And she's taking the approach, it's not an easy, like a proficient, like it's not a great way to manage our time. So you just have different people who want to go about it in a different way. I find that interesting, because if you're a crew, normally that kind of stuff is hashed out, like you know how you formulate it. So this is a very interesting dynamic for the show, because this, I don't know, it's just, I'm not expecting it, because you should already have that figured out before you showed up. How you operate. Now, is she being dismissive? So there's a lot of parts that aren't right. I understand that. She's got a lot of pressure. Why do you have to leave? Em bình thường, nhưng mà hồi nãy lúc vô là em bị cứng nè. Dẫn chậm. Thì tại vì hồi nãy là chị với Rosie là không có ấy theo ý em á, là đứng tại chỗ nhảy luôn á. Còn chứ mấy lần trước là Rosie nó có nhảy ra, cho nên là em mới có chỗ. Thì bây giờ em vô bị kẹt thì không sao, đó là lỗi của em. Thì bữa sau em ấy lại. Chị nghĩ tập nữa vậy, bữa mai vậy. Ai. Ôi trời ơi, cẩn thận đấy. Oh, that's right, Bada's there for these. Why is Bada not a special judge for this? Tough stuff. Let me correct this. So I remember in Street Woman Fighter Season 2, I used to call it a death drop, and I was humbly corrected. So I'm going to say it right now. It is called a dip. We call that a dip. We do not call that a death drop. That changed a hot minute and a half ago, so I hope you guys are aware. Dip is what we would call that. That where we lay down with the leg raised up. So. Of course not. Rõ màu Hanoi X-Girls, cái size cũng khá là trái ngược với Salad luôn. Team Salad cũng đã đoán biết được điều đó trước rồi. 대박이에요. 대박이에요. It's cool. 완성도가 진짜 높은 것 같고, 그리고 샐러드 팀이 뭔가 낼 수 없는 걸리시하고 작전을 되게 잘 짰다라는 생각이 드는 게 구성도 되게 많이 넣었고 해서 너무너무 멋있게 잘 봤습니다. She says very cool. 너무 맛있었어요. Bài sạch. Bài sạch. Sạch. It's very clean. Chị khá thích cái này nhưng mà không biết sao làm đây. Chị bốc riêng em vậy chị. Book an appointment with me and I'll teach you. Nhóm em đợi challenge của nhóm chị nha. Okay. Go.
Các chị chơi khó đấy. Of course, just like you made it difficult for them. It's a K-pop challenge. That's the point of it. 너무너무 멋있었어요. 와. They said very, very cool. 랑 되게 느낌이 완전 다른 팀이 붙은 것 같고 이쪽은 되게 구성이나 아니면 스킬이나 그리고 되게 걸리시한 동작들을 되게 많이 넣은 팀인 것 같고 한호이 엑스걸스는 그 샐러드는 되게 스웨그 있고 저희 팀 베베랑 비슷한 느낌이 되게 많이 나는 것 같아요. 저희 베베 팀도 이 스킬을 했었거든요. 이 스킬이 정말 어렵거든요. 그래서 한호이 엑스걸스 Is she saying that it reminded her of Team Bebe? 감사합니다. Trước hết, hãy cùng hướng mắt lên màn hình và xem số điểm mà ban giám khảo dành tặng cho cặp thi đấu này là If như thế it's nào. 1 point difference, ooh. Xin mời ạ. Thêm 2 điểm đấy hả? Mình đã thật sự rất là sốc. Lẩy bẩy chị em nắm tay nhau, không biết là sao số điểm nó có thể chênh lệch một cách là ngắn như vậy. Salad. If I'm being real, I'm honestly quite surprised as well. I don't agree with that. And if anything, it's further digging the hole for some of our judges here because we've known from the jump that they've been pulling. They've really had an empathetic lens towards Salad. They want to set him up for success. We want to see them grow and succeed. That's not your job as a judge. If you want to be a mentor, that's fine, but I'm sorry, that's not your position to sit here and be like, oh, they tried their best, so we have to reward them for that. Did they do the criteria that we apparently don't have, is what it feels like. Golly. Tại sao có số điểm đấy luôn đây? Em bị bất ngờ, bị cái bừng tỉnh liền luôn á. Everyone's surprised. Hay vậy sao? Oh my god. Ghê gì trời, như là đúng 2 điểm. Ôi, ý là giám khảo chấm biết. Thì phải nhìn nhận cái con mắt thì đúng là nó như thế thật mà. Có vẻ kết quả này gây khá là nhiều sự bất ngờ dành tặng cho toàn mọi người nha. Mọi người cảm thấy như thế nào về số điểm này và sự chênh lệch điểm này? Cái sự chênh lệch điểm này là em bất ngờ lắm luôn ấy. Kiểu em nghĩ nó sẽ là cũng một khoảng cách gì đó, nhưng mà nó chỉ là 2 điểm. Mình gần nhau. Cũng lo đấy. Lo đấy nha. Lo đấy nha. Hơi lo đấy. Còn Sim Salad thì sao? Nãy giờ thấy em vẫn còn đang bàng hoàng bất ngờ lắm hả? Em bất ngờ lắm thiệt. em chưa tiêu hóa xong luôn. Ai sẽ là chủ nhân của số điểm cao hơn? Trước hết chúng ta hãy cùng đến với màn trình diễn của cả hai nhóm nha. Hãy cùng đến với phần trình diễn của nhóm Hanoi X-Girls. Tay phải đi trước. Làm chậm là được rồi nhưng mà đâu phải ở nhà thôi. Thế là tập từng cái để làm được, hay làm chậm lại. 2, 3. Đây đúng. Sai. Đúng rồi. Thì làm đúng rồi, ý là làm thì làm được, làm chậm thì làm được. Anti-fragile. So, the best way to think about doing that move is one arm, it's like cat and mouse, where whatever one arm does, the other arm goes to match. No, that's not easy. It is easier said than done. But if you tell yourself, like a lot of times whenever you're learning things like that, or patterns that you're unfamiliar with, try to find things that feel familiar about it. So for me, this going on this side, but this one's one leg up, and I just did it on this side, and you try to find the pattern, and you try to instead of just memorizing the moves, sometimes you just got to memorize the move and that's fine because it's just such an awkward polyrhythm. But here in this case, it's understanding what the pattern is, and it does work out better for you long term, trying to find those little niche of things in your movement. Trái. Dù. Anh trái. Cái này là cái vị đấy này, bình thường không quay được chiều này không á. I get that. I don't want to flip it up. I want to go up early. Đây. Không phòng này đấy. Ủa? Chi thằng phải Đi ăn qua là. Đi theo salad. 2, 3.
dần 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 đúng. Vẫn là 2 lần à? Ủa, anh gãy tay vừa nãy rồi. Anh trái, anh trái, Đúng rồi. fragile, Đúng rồi. fragile. Trên tay At the end. thì là đang ở đây em. Chỉnh lại cho dễ em hơn đó. Yes. Tuyệt vời. Của em đứng 1 tiếng đồng hồ từ nãy. Nhưng mà cái này là cả đội hình đều làm á. Một người ở giữa là làm là 2 tay, còn đâu 2 là chia mỗi người một tay. với cái mà chống đầu bún tôm là 2 người làm á. Shrimp flop. Cho nên trường không có ghi là mới là hôm qua gì là rồi có một mình rồi gì làm. Nhưng mà cái đó là 2 người làm được. Em đặt trước luôn. Chị chuột đúng không ạ? Chuột đúng rồi. Một phiên bản đầu tiên mà Salad gửi cho bọn mình thì chỉ có 4 người và chỉ có một mình chị Rosie là làm cái stick đấy, thì mình đã rất là an tâm rồi. Nhưng mà đến khi chị Si nói rằng là động tác này sẽ phải 2 người làm cùng lúc thì lúc đấy gọi là tim đứng tim. Thật tình cờ một cách bất ngờ là trước Do they call it a shrimp flop? We call that a head spring. Nhưng mà cái khó ở đây đó là 2 người cùng phải làm động tác lộn đó. Regina cũng là một bạn có cái khả năng bật tốt. Bản thân Regina cũng là một dancer mà có cái khả năng làm một số những cái trick nho nhỏ. Bây giờ mình phải tập cho nó thuần thục để làm nó không thể bị There you go. Ok, không sao cả. Trick nó cũng chỉ là lộ ra đằng trước thôi mà, nó cũng không phải là cái gì khó khăn đối với Hanoi X-Girls ấy. You got it. You can't. Don't cut off your momentum. Yeah. Năng lực của mình thì mình nghĩ là chỉ. Oh, that's a kip up. Yeah. Là mình cũng có Learning a kip up đấy một cách an toàn. can be helpful. Because what your torso does. Oh. She overshot it. Cái hiện thực nó tàn nhẫn quá. Lúc đấy em thấy là ôi, khi mà trên sàn tập và trên sàn diễn nó là 2 cái thái cực rất là khác nhau. Let's go! Let's go! I get that. Some people have injuries, some people, it's just a trick. Like, there's such a mental block you can experience trying to do a head spring. I have a student, like, real talk, I have a student right now. She is learning, she has to learn the head spring for her school team. And it's such a mental block because a lot of it's about positioning more so than strength. So, because the type of like quickness that your torso requires to get up is not something that you're used to doing. Does that make sense? Just like with the kip up. And so if you get one, a lot of times you can get the other because it's a similar kind of torso usage. And so I totally vibe. I totally understand that feeling because I have dancers right now that are going through that exact thing. So I get it. I get it. Thì càng những lúc đó thì em ấy lại càng cuống, càng mất bình tĩnh và càng không thể thực hiện được tốt. Mình cũng muốn là em thoải mái hơn một chút, vì biết đâu là lúc mình thoải mái ra hơn thì tự dưng lúc đấy mình sẽ lại làm được cái động tác này nó một cách hoàn chỉnh nhất. It's all piano. Then it goes right into the Hanoi Girls. I still feel, I think I remember saying it from the get-go, that beginning was really loud in movement for how subtle the start is. That's fun.
And now also I understand why the camera angles aren't the exact same. I still feel they should be for the copies because you have different takes. But at least for the copy part, you could have totally done the same camera shot. It's not out of our capacity, especially if they're on a, I forgot what it's called. I think she was supposed to go lower. Fun. Her butt touches the ground, but her timing is still there. Xem lại buổi trình diễn của mình cảm thấy như thế nào nhóm mình nhỉ? Đã nhỉ? Đối với cái phần biên đạo của Hanoi X-Girls thì mình chắc chắn tự tin rằng là Hanoi X-Girls thể hiện tốt hơn Salad. Mình bị ấn tượng quá là vì nó sạch mà diễn đẹp, ý là bên Hanoi X-Girls xong nhảy cũng đều mà mọi người giữ năng lượng cho tới kết đó, còn làm được trick nữa. Về cái phần đạo cụ của bên đấy thì làm có vẻ như không hợp lý, không có được khai thác hiệu quả về cái phần khăn đấy. 하노이 엑스걸스가 확실히 이번에 욕심이 좀 많았던 것 같아요. 굉장히 잘하고 멋있고 실수도 없었지만 뭔가 조금만 덜어냈으면 더 멋있지 않았을까 하는 조금의 아쉬움이 있는 것 같은 느낌을 좀 받았어요, 이번에는. Còn cái chỗ mà ke á, là lúc mà nó xoay đi ra cái chỗ cuối á, cái chỗ nó giống như là một cái cơn bão mà nó đi. Cái năng lượng của Hanoi X-Girls thể hiện trong cái phần này nó là rất mạnh. Và bây giờ sẽ là phần trình diễn của nhóm Salad. I really want to know what Ute said. Erg. Why did they choose not to translate Ute's stuff? Erg. Welcome back. Tôi nhận được Momo của em chưa? Mẹ đâu? Nặng N6, N7 qua 8, N1, 2, 3, N4. Ta đã hóc, ta đã hóc. Đâu gì đang bị xoay tay này ra nè. Ủa chứ không phải mình xoay về hả? Xoay qua cùng một chiều hả? Xoay cùng một chiều. Nếu mà xoay cùng một chiều vậy thì cái này nó phải là dày rồi. Chị làm được không ạ? 5 N6 5 N6 Đúng rồi, N7 N7. Nó nhắc lại thôi. Hồi sáng thì chị phải dựng trước xong rồi lên đây mới có cái để ấy để chị xem, chứ chị xem cứ bên đây mới làm, mà bên đây nãy còn chưa có suy nghĩ ra được gì mà. Xong rồi bọn mình kiểu show ra thì lại sửa lại của chị em mình ấy. Thì em thấy thế nó không ổn lắm. Không được cũng phải nói. Nói chung là ăn muốn thì mình cũng làm tiếp thôi. Vì như thế nội bộ của chúng mình ấy đang khá là lục đục. Chị Mel và chị Shin là hai người có vẻ như là rất là khó để có thể kết nối với nhau. Việc vắng mặt của Mouskin cũng góp phần tạo nên áp lực cho những người còn lại. Không giấu thái độ nhưng sẽ không nói gì, mà mọi người sẽ đợi một lúc bình tĩnh hơn, mọi người mới ngồi lại nói chuyện với nhau và trao đổi thẳng thắn với nhau. Thì đó là cách team Salad giao tiếp với nhau. Em thì thật sự thì em không muốn chị cảm giác bị cọc, ấy là cũng không muốn là buồn chị Sim, nhưng mà tại vì cái mặt của em nó hiện rõ cho nên là muốn cái không khí team thì nó sẽ Ok, nhưng mà có em mà, mọi người có em mà.
em luôn ở đây. Nói chung là mọi người như thế mà em không sao cả. Phép toán bây giờ là của chúng ta, bây giờ cần giải quyết đó chính là chị xin, chị chỉ được làm như thế với một mình em thôi. Còn em sẽ là cái người đi truyền lại năng lượng cho mọi người. Ủa chị chuột biết quét luôn à? Cái con sâu ấy, không chết ấy. Chị Rosie làm được ấy hơn. Chị Rosie về làm được mà đúng rồi. Thế sao lại không để chị Rosie làm? Chắc là mệt quá. Mọi người làm con sâu hơi ăn gian một xíu. Mọi người lên gối luôn. Người lên gối luôn. They didn't finish it. Còn cảm giác là có một chị Mel là giữ được thể lực của mọi người hơi đuổi. Rosie nhóm mình là bị thương. Bản thân Rosie hồi trước đi tập là đã có một cái vết tì ở cái cổ chân rồi, cho nên là khi mà làm những kỹ thuật khó đó mà cơ thể mình yếu thì nó sẽ dễ bị trục rút này, dễ bị sưng. I'm glad we have a medical team. Thank you. Đầu khúc đó là vừa làm xong một phát là tự nhiên nó nhói. Nhưng mà bài mình đang thi nên mình sẽ ráng thôi. Nhưng mà thực sự thì mà nói thì là Rosie cũng đã cố gắng hết sức rồi. Và bây giờ sẽ là phần trình diễn của nhóm Salad. Refine freshly. Salad. It's just a matrix move, my girl. I like the pop at the end though. I like that part. That part was cute too, on Baby. Their second half is stronger significantly than their first half. But I still stand. It should not be a 2-point difference. Salad điểm thử cảm xúc nhóm mình sao à? Là sâu phép. Là luôn nổ. Phần sóng tô của họ làm còn đẹp hơn cả nội dung. Cái cách thể hiện và cái cách dựng của Salad trong cái bài nhạc của Lê Seraphim hợp lý hơn và mình cảm thấy là nó. Okay, let's talk about it. So, okay, I feel that
Hanoi Girls was messier. I will say that. They had more complexity, but they're messier. Salad was cleaner, but it was simpler. For me, it's part of it's gonna come up to that. But also, we've already had integrity question with judges when it comes to Salad to begin with. And so anything, when you're up against Salad, you have that working against you is what we're learning. And that's not what you want to have in your competition, unfortunately. So that's my biggest hang up in all of this, is that should not have been the case. The fact that everybody was surprised, including Salad, it's one thing when you can justify your score really effectively that way. And it's another when it's because you're being too nice. So I will be shocked if they're not up for elimination just based on their scoring and the other challenges, even if they pull a win for this. That would be, yeah. But, man, that is just, I'm trying to articulate my thoughts effectively here. And I mean, I feel like I kind of already did because I did a full analysis. So I just, all I can do is say is I stand by what I said. Like, the very first time I've ever watched any of them was there. Do I think this choreography is an improvement from things that I've seen? Yes, but that doesn't negate the fact that, like, yes, they've had hardship. Yes, we're proud of the fact they're able to present something, but it's a competition too. So we have to look at it from that lens as well. I do think it is still too simple. It is the most underdeveloped routine out of everybody's in the competition. And I do stand by that. Nó thu hút mình. Tại sao bài salad lại hay như thế mà mình không nhìn ra trong quãng thời gian vừa rồi nhỉ? Thì mình thích bài salad hơn. Và mình thấy là cái phần bài sau biên đạo nó hợp vai. I agree that their later parts match better, but it's too simple. 와우스킹님 저런 너무 귀엽잖아요. 저런 느낌도 그러니까요. 네, 배틀할 때랑 또 굉장히 다른 느낌이 또. Cái bài của Salad có vẻ là không nhiều vũ đạo nhưng mà các bạn ấy làm rất gọn, rất sạch và đội hình di. Homegirl, it's a dance competition. You can't, you say, oh, they don't have a lot of dancing in it, but they have great confidence. Bruh, this is a dance competition. Like, what am I supposed to have? Just stand there and smile? Like, what's up with that? Chuyển nhìn trông nó cũng thoáng cái mắt hơn. So they care about cleanliness. Okay, so this right here, I'm telling you right now, this is why having a criteria matters, is because when you have a group of people, and God knows, like, they've shown, I mean, we're excluding Wu-Tay in a lot of this, okay? I'm really only speaking about some of the other cases. But this is why it's so important, because we don't know what they're actually judging here. They're going off of their preference. And in some cases, they're going off of, I really liked their creative choices over here, but it was sloppier. But then in other cases, they're like, oh, I really liked how clean it was, even though they didn't have dancing in it. Like, you can't do that. Like, we have to be clear. If you're going to judge a group on something over here, you got to judge them over here on this too. It's a double standard. And you can't have that as a judge where people are going to question you. Because in the case with SS Warriorz, how do you think they would feel losing to Oops, depending on how this ranks out? Like, all you're doing is you're continuing to just dig your hole deeper on people questioning your choices, and then it just makes it doesn't feel like a competition anymore. It feels like a political show. And that's not what you want for your show. But honestly, with Street Fighter, when has it not been that way? Let's call it what it is. When has it not been like that? Chúng ta sẽ cùng đến với phần công bố số điểm. Ai? Nhóm nào sẽ là chủ sở hữu của số điểm đầu 3 ạ? Xin mời. Với một cái đội là đã được cộng 150 điểm sẵn rồi. Chỉ mong muốn là cố gắng rút ngắn được cái khoảng cách nhiều nhất. Mình bị hoài nghi về chính bản thân mình cũng như là khả năng biên đạo của mình. Có khi nào ngày hôm nay là Hà Nội Show sẽ phải thua Salad? Có khi nào bọn mình sẽ phải đi vào đấu lại? Hanoi X-Girls! Hanoi X-Girls! Đối với một team mạnh như Hanoi X-Girls thì Xin tự thấy đây cũng là một chiến thắng đối với team Salad. Chứng tỏ là Salad cũng mạnh chứ không hề thua kém với Hanoi X-Girls một miếng não á. Tại vì có thể maybe là ban giám khảo sẽ có một chút chỉ nhỉnh hơn một chút xíu, 2 điểm. Cái khoảng cách 2 điểm đấy nó thật sự là đáng báo động cho team mình. Có khi nào mình đã đưa đội của mình vào thế nguy hiểm hay không? Hanoi X-Girls là nhóm đang sở hữu cái số điểm là 301 điểm.
về cho nhóm của mình và Salad 299 điểm. Một sự chênh lệch không quá xa mà chúng ta còn có những số điểm khác để có thể thay đổi kết cục. Doesn't it feel, and I mean, it is what it is. Like, it feels really similar to one of the judges, like the 2 out of the 3, giving Salad a win. Was it over Groovy from SS Warriorz? Even though SS Warriorz still won the whole thing for the freestyles, but they still, like, there was that whole little pool that happened with Salad and SS Warriorz on the win part, which is, it just mathed it and math there, and I know we all agree on that. That's kind of what this felt like a little bit to me, which is, it's unfortunate. Because I feel, and this is also, too, whenever you have people that aren't from the outside judging this, like, you should have had Bada judge it. You should have had her in on this, but I don't know the logistics of her travel for this, which is fine. But when you have, for me, I feel that because I didn't know anything about anybody, I was able to look at it way more objectively versus I really want Salad to succeed. You know, you're able to look at things more for what they look like when you're only going off of just the performances and not the people. And that's the really dicey thing when you have judges that know the people, right? That's always the hard thing you encounter on these. Quả hiện tại, cho nên tiếp tục trông chờ nha. Bọn em cũng thở phào nhẹ nhõm chút. Chỉ còn một cặp đấu nữa thôi, đó chính là Soulfire và F.E.D. The gap should be pretty big on this one. Lên lại thở. Cho xem tay. Cúc cái bé cho bài đàn làm. Nào. Chị thấy là bài đàn là cũng được nhưng mà chị thấy cái đoạn khúc này hợp độ mày hơn. Chọn Queen Card. Đúng hả? Chị thấy đoạn khúc này hợp độ em hơn mà. Bọn em thấy bọn em hợp bài Queen Card hơn. Đấy, có mỗi 2 đoạn khúc ấy. Thực ra bởi vì nếu mà trừ 2 đoạn khúc ra thì mình vẫn phải dựng cả bài vào đúng không? Chỉ có 2 đoạn khúc này thôi. Như kiểu bọn chị vào đoạn này là bọn chị sẽ hơi khó này. Nhưng mà em cũng thấy khó. Nhưng mà ý là cái kiểu bọn em thấy nó không khó. Nói chung là cả hai nhóm bây giờ đang chọn bài Queen Card được khó quá để bốc thăm. Em nghĩ là bốc thăm. Thực ra thì bọn chị bốc thăm cũng được, ok. Thế chị đang tìm cái phương án để cho số phận ăn bài vậy. Thế mọi người bốc thăm không? Bốc đi, ok, cho nó nhanh. Đây thật sự là cái số phận ăn bài luôn đấy. Đừng mở, đây kia. Không sao đâu, vừa đi, 2 3 dựng lên nha. Đây là cái số phận là ăn bài rồi. À, là F.E.D. Fate is decided. Sao chép được cái vũ đạo đấy nó không khó, nhưng mà để mà làm được ra được cái thể loại cái màu đấy thì đấy mới là cái khó. Tay vào từng tay. Mình nghĩ là sự liên tục trong động tác, nghĩa là bọn mình không nhả một hơi nào trong phần nhảy này, nó sẽ luôn liên tục đó. Bọn mình tưởng tượng là đang đẩy 6 người 16 siêu nhân đang nhảy. Cái này vẫn để cho mình lúa soạn nhỉ? Đúng nhá. Thế đi lại từ cái đoạn nào? Đi lại từ cái đoạn hàng ngang đi. Hàng ngang. Tay. Bum. Tập đá. Từng là xuống rồi. Chứ không phải là từng trượt đâu. Xem nào. Nào làm thế nào? 5, 6, 7, 8. Từng. Đúng rồi. Chị muốn em là gập, chứ không phải là trượt như thế, mà như kiểu cái hộp củi này. 5, 6. She's put on shoes and she's gonna do that. That can hurt your heel. Em vẫn bị. Có nghĩa là cái nấc cuối cùng em phải là cái nấc soạt rồi. Ý là hỏi đâu có làm không có thể rủi ro nữa, chấn thương gì làm đâu. Chỉ phải cái bốc phát đúng không? Một phát là bổ khóa, cái thứ ba là bổ luôn. It's because she's in socks, girl. Make her wear shoes. Ow. Cảm giác đúng rồi. Nó lầy đi. Xoay bên này, xoay trái. 5, 6, 7, 8. Từng. Bọn mình đã bàn với nhau và bọn mình đã làm cho cái đoạn đấy nó có càng nhiều chi tiết nhất có thể. Khi mà F.E.D tập thì các bạn ấy sẽ bị rối một chút, ở đây thử thách cho các bạn.
파이팅! My way. I like Bada. She's such a vibe. Mình khá là bất ngờ với cái tổ hợp của Sapphire cho bọn mình copy. Mình thấy khá là dễ. Chưa thấy có một cái trick hay là một cái kỹ thuật gì nó khó quá. Hay là cũng không có một cái đoạn nhấn nhạc nào làm mình ấn tượng. Nên là mình nghĩ là bọn mình sẽ dễ dàng. They were able to integrate it pretty effectively. 소파이어는 팀워크가 좀 무기인 것 같아요. 그리고 스킬도 넣었다 보니까 좀 더 F.E.D가 긴장을 좀 하셔야 되지 않나 생각이 듭니다. 너무 잘했어요. Chị Bara nhận xét về cái độ teamwork của nhóm mình mạnh và F.E.D phải dày chừng. Đấy tự dưng mình cũng đứng mình mất vài giây bởi vì là mình không nghĩ là cái điểm yếu của team mình lại là điểm mạnh. Có nghĩa là team mình phải cố gắng như thế nào thì chị Bara mới có thể nói That's encouraging. Là người khẳng định lại điều là Sapphire là một nhóm teamwork rất là tốt và chị có thể thấy được thông qua cái đoạn hook đấy rồi thì chắc chắn là toàn bài mọi người cũng sẽ có thể cảm nhận được cái sự teamwork tốt của Sapphire. Em cảm ơn mọi người đã chơi cái tiết này. Nhìn một chút là cũng đã thuộc là một và đấy. Là 7, 8, 5, 6 đây, 6 đây. 6 này, xong 7 luôn nhá. 5, 6, 7. Đấy, cái này nó đang chưa khớp này. Trong tiết này 7. Vũ đạo của cả bài này thì năm bọn mình vẫn làm cùng nhau nhưng mà bọn mình sẽ chia mình vẫn là cái người chia khung và để cho mọi người đều được thể hiện cái trí sáng tạo của mọi người. Đang làm giống Tô Linh rồi, thật chắc. 4, ok, làm được là làm giống hạt sữa luôn. 5, thì nhìn nó thay đổi nhiều ấy. 6, em sẽ phải làm thêm một cái gì đấy nữa. Chặt 4 cái. 3 cái được. Cài cắm vào đấy những cái kỹ thuật mà mọi người nhìn có thể là thấy là rất là dễ nhưng mà khi mà tập thì mọi người sẽ thấy cái sự thử thách. Interesting. Let's go. Yeah, I still love the phrasing on that. The phrasing was good for that part, that canon. Ugh. Không biết là các bạn ấy có muốn làm khó nhóm mình không, nhưng mà cái phần của các bạn ấy thì các bạn ấy sử dụng rất nhiều tay và hình. But Sapphire actually ended up doing it very, very well. Và họ cũng sẽ đã cho được vào cái vai của họ đó là cái sự kiêu ngạo của một người phụ nữ ấy. The arrogance of a woman. Gây khó khăn khi mà mọi người làm, tại vì nhìn vào đội hình sẽ muốn nó đều và sẽ muốn là shape tay của mọi người phải giống nhau. Những cái động tác này của F.E.D làm rất là đẹp và điệu. Bọn mình thì không được điệu như thế vì cả tính bọn mình còn rất là trẻ con ấy. Mình nghĩ đấy là một cái khó. Còn lại thì không. F.E.D는 좀 장르적인 부분에서 특징이 되게 많은 것 같아요. 한순간에 따라할 수 있는 장르는 아니기 때문에 그거에 주 무기를 둔 것 같고 이제 소파이어가 그걸 잘 할 수 있을지 그거에 이제 승부를 둬야 할 것 같은데 일단 안무는 너무너무 멋있었고 확실히 팀 가였다. Yeah. Ý cũng đã nhớ ở trong cái bài mình biên động tác thi rất vui bởi vì mình đã được nghe những cái gì mà mình cần và để mình còn biết còn sửa hoặc là mình sẽ làm nó tốt hơn. Chị Bara có nói bọn mình về cái phần bài biên thì rất là ấn tượng và chưa một nhóm nào sử dụng kỹ thuật như nhóm mình
và chị nhìn thấy được luôn là bọn mình là một người tập rất là lâu năm thì mới có thể làm ra được cái biên đạo đó. Let me also say this. So if you were part of my original like K-pop cover, like oh my gosh, just use your brain. If you were part whenever I took a look at the K-pop challenge, the very first video I watched with Street Woman Fighter Vietnam, F.E.D is the only crew, to my knowledge, that has actually commented under that video. So I know that they've watched it. And which I find to also be a testament to, like, I haven't heard from any other crew on the analytical front. I've only really covered that. I would say the next time where I'm going to do a heavy analysis is going to be Mega Cruise, which is probably going to be in the next episode. I hope they'll at least launch it in the next episode is what I'm hopeful for. But if they do choose to do that. But that is a testament as well to like they're listening and they're actually receptive too, which is a big thing. We want to keep note of that. Now I'm not saying that other crews didn't watch, that's fine, and also my stuff's in complete English too, so there's that to keep in mind as well. So all that to say, I do take note of those things as well on my end in the real time sense of things. There's such a vibe, I love it. 안녕. Thì bây giờ nếu mà như thế này, ý là không chấm tay được bầm luôn không? Ý là cũng được nhưng mà bọn em muốn là nó vào ba cái tiếng đấy vậy. Nó vẫn vào ba tiếng đấy. Nhưng nó kiểu xuống luôn. Không chấm tay đấy. Tại con này nó không chấm thì làm được. Không phải mà là em làm cái đấy nó sẽ bị hơi nảy ấy, nó không vào được. Nhưng mà ý là nó hỏi là làm cái cho không? Có được không? Được không? Được đúng không? Được. Nó phải nảy lên. Đấy, không nghe là nó trượt, con lên nó xuống luôn không ổn đấy. Nhưng mà là trượt thì vẫn trượt mà. Cái đấy, con đây không trượt thật. Là sụp hẳn luôn này gót. Nó là gót cung này là gót đi. Không, nhưng mà cái cuối cùng nó trượt xuống nó xuống luôn. Chứ nó không trượt như này đâu. Nó là từng đúng rồi, đi cái bắt đầu mình muốn lên đâu nha. Không sao, được mà, ta làm được. Làm đâu? Mày sợ không? Chị nghĩ là mày làm được nhưng mày sợ ấy. Nhưng đấy không phải là môn của em. Gì đó? Em vừa là cái gì? Em sợ là làm thế xong giờ này còn biết với sao em. Suy nghĩ trước khi bảo đổ rồi. Nhưng mà trả lời nhanh lắm. Nào 5, 6, 7, 8, pam. Đấy. Ý là em có thể làm được nhưng tự dưng mọi người cứ nói là em không thể làm được. Chứ là hôm đấy ai đi làm được. Nhưng hôm đấy không làm được. Nhưng hôm đấy em không làm được. Nhưng mà ý là vẫn có thể tập được nhưng không phải là kiểu mọi người nói chứ là mọi người không thể làm được mình làm. So let's talk about this. I can understand how she feels because I have felt that way as well. Because a lot of times when you have your own teammates say, oh, but you couldn't do it, it doesn't matter if it's factual or not. She doesn't feel supported by her teammates. And that's what is resonating with her right now. And also know off of whatever interaction, she was probably very sensitive to anything that they would disclose to F.E.D on her ability as an individual as well. So it's like, they kept saying, you're sliding. For me, it's because she was in socks. You're gonna slide when you're in socks. So her doing it in shoes, you notice it was fine. She was able to do it, but also, practice. She said I had to practice. And so it doesn't matter whether or not you're correct you technically couldn't do it the day before. But it has to go with Minga doesn't feel like they believed in her or that they trusted her or that she was going to be able to do it. And that can be very discouraging when it's your own team doing that versus a competitor. And then when you add a competitor to the mix, that they're doing it better than you, it's what it was giving the impression of, or she was able to get it faster. It can make you feel less than and make you not feel like there's people on your side. So I really understand where Ming is coming from on this, just based off of how this is edited. We got to remember that. We have to remember this is edited in one vantage point and one perspective. It's not
it doesn't give us the full picture like we want it to. Ý là bây giờ hôm đấy là vì rất vội, thứ nhất là gì? Mình phải trả bài trước. Nên là mình làm thế, bây giờ em chấp nhận như thế chứng tỏ là em vẫn làm được. Quá trình tập nó hơi gấp, vậy nên là Mia chưa hiểu. Lúc đấy là xảy ra những cái hiểu lầm, gọi là hiểu sai ý của nhau. Lúc đấy Mia chắc nhạy cảm quá, và cô bé là khóc. Nhưng mà bây giờ mình làm được mà, đúng không? Nhưng mà bây giờ không có vấn đề gì. Cái đấy là động tác của em điên, nên là em sẽ là người quyết định cái việc là có nên cho đổi cho mọi người hay không, hoặc là em sẽ hỏi cho mọi người. Thì em vẫn ok đồng ý, nhưng mà khi mà em đồng ý thì mọi người cũng bảo là tại sao lại đồng ý như thế, nếu mà đồng ý như thế thì em phải làm được. Thì lúc đấy em mới kiểu em trong tâm của em thì em ok vẫn làm được, nhưng mà khi mọi người nói thế thì em bị áp lực ấy. Để gửi vũ đạo cho bên đối thủ thì Mia thực sự hôm đấy Mia không quá tập trung, bởi vì thực tế như mình nói là kỹ thuật của Mia hoàn toàn có thể làm được, nhưng bởi vì bạn ấy đang mất tập trung, hoặc là có thể hôm đấy là bạn ấy hơi mệt mỏi hay như nào ấy, cho nên là bạn ấy đã không cố làm cái đó, mà bạn ấy lại chọn một cái phương án dễ hơn. Tính chị Mỹ Anh là một người rất thẳng thắn, nên là nhiều khi chị Mỹ Anh sẽ nói những câu mà làm chị sẽ không nghĩ là người khác sẽ bị buồn vì thế. And this is just one move out of like 75, you know? I mean, when you think about it, a lot of these groups only have like one really crazy move to do, like a syncopated split. But that is one component out of so many different things that we should be looking at. But once again, I have no idea what these judges are realistically looking at. They're going off of the overall vibe of it. Are they only focusing on what's being copied? In some cases, it kind of feels that way, which I don't find to be the best. That is one component, but that's not the only component we should be looking at, or we should have just done the copy to begin with. But yeah, I think that's like my biggest kicker in all of this is just those things. Like, goodness gracious, like I understand the sensitivity of whenever it's another crew that is copying specifically what answers you give. I understand that for sure, because you will be judged on it. But at the end of the day, a syncopated split that takes up about ding ding ding, about 3 counts out of like, I don't know, 15 counts of 8 is really not, that should not be your determining factor. Just like the kip up or a head spring from Hanoi X-Girls, that should not be a big determining factor. You know, being able to do it is a thing though. And same with SS Warriorz doing the pose with oops too. You know, like I feel like each crew has something of difficulty in that sense. Đâu rồi? Mà không biết là mày soạn được thì mày đã cứu cả đội đúng không? Kể cả em không làm được đi. Tại sao lại nói là không phải em không làm được, chẳng phải mọi người, chứ không phải là em không làm, em còn em làm được đâu. Thế giờ mày phải muốn làm thế nào bây giờ? Thì các đóng cửa và bảo nhau thế nào? Bingo. Bây giờ mày nói thật với chị, không phải là mày cũng sợ đau đúng không? Mà khi mà chị làm em quá nhiều lần Biết rồi, chị biết mà. Thì chị lúc đấy đã giải thích với cả mọi người lúc đấy rồi là đừng mất mày làm nhiều rồi. Mỹ Anh thì bộc bạch, tính để tâm để bụng làm cái gì? Bây giờ mình nói luôn quan điểm là lúc tập có thể em làm không hết bởi vì em sợ đau. Em chỉ làm một lần duy nhất thôi, đấy là lúc diễn. mệt quá. Mình cố gắng một tí. Thế bây giờ vào trong kia cầm điện thoại nhắn tin. Thì mình hỏi Bóng là có chuyện gì xảy ra đấy, thì Bóng bảo là thôi nó xúc động thôi mà, kệ đi. Đấy, thì lúc đấy Bóng bảo kệ đi thì mình cũng kiểu thôi hay cứ để cho Linh bình tĩnh lại một chút. Lúc đầu thì mình cũng không nghĩ là nó sẽ làm bạn ý bị xúc động quá như vậy. Mình không có hề có ý công kích hay là kiểu nói là kiểu em kém em không làm được nên thì em cứ nhận đi. Nó chỉ đơn giản là mình góp ý để em ý biết lần sau em rút kinh nghiệm. Mình không giận chị anh Mỹ mà mình hiểu và mình kiểu
chỉ muốn không để giải tỏa thôi. Thì sau đấy thì Minha cũng có nói chuyện với mình và mình cũng có nói lại với Minha là thôi lần sau chị sẽ lựa lời và sẽ ít nhất là mình It's a learning experience for all. thì mình cũng sẽ không chê trước mặt đối thủ để bạn ý không cảm thấy bị so sánh. Mình là một cô bé mít nữa. Vì tinh thần cả nhóm nên là mình nghĩ là mình sẽ vẫn phải control lại. Mình có phải tập để kìm chế nó lại. I like SoFire as like, I like their vibe. It's a vibe. Cái mình nhìn thấy rõ nhất ở điểm yếu của SoFi đó là thể lực. Khi mà xem các bạn nhảy ở lần 1 mình cảm thấy bài này rất là ok, rất là hay, và nhưng mà khi mà sang đến lần thứ 2 là nhìn rõ được luôn thể lực của các bạn ấy đã giảm xuống. Trước hết chúng ta hãy cùng xem ban giám khảo đã cho số điểm chênh lệch giữa hai nhóm như thế nào nha. Xin mời ạ. F.E.D sitting comfortably. Hồi hộp không em ạ? Số điểm của mình không? Nói chung là cũng hồi hộp ạ. Cũng có tí nha. They want it to be close. Luôn không? Có. Đâu phải muốn là được đâu em. Funny. You don't always get what you want. Sẽ là màn trình diễn của nhóm Song. So they're not even gonna show the score first. Ooh. Burn all the way, SoFire. Wait. Oh, they're okay. I was trying to like, cause some of them you can't recognize because they're like not wearing glasses. Bong play bong in the back corner. You see that little animation move? Whee! Illusion. Spacing for this part. I think when they did it for Bada it was cleaner, but it could be a stamina thing. What take did they take of that? I have no idea. I really like the placement on that ending. It's cute. Let's go. Yay.
run rẩy hơn hồi nãy nữa thì sao? Bình thường thì bọn mình có xem MV ở trên điện thoại, máy tính thì nó cũng bình thường thôi, nhưng mà qua lên trên màn hình to xem thì cảm giác nó bị choáng ngợp hơn, to hơn, xong kiểu thấy reaction của mọi người nữa. Mình cảm thấy hơi tiếc bởi vì cái đến giữa bài thì mọi người đã không còn sự đồng đều nữa. Bài mọi người có thể hay hơn được nữa nếu như mọi người có một cái tốt hơn. Với ban giám khảo sẽ có nhận xét như thế nào với phần trình diễn vừa rồi? 전반적으로 구성이 굉장히 다양하고 다채로웠던 거는 이 미션을 정말 진심으로 열심히 준비한 그 흔적이 느껴지는 부분이었던 것 같아요. Các bạn ấy làm nổi bật được các thành viên trong nhóm. Ít nhất nhá, có nghĩa là 6 người không nổi bật được cả 6 thì phải ít nhất là 1 đến 2 bạn phải làm cho mình bị thu hút được vào. Nào, chúng ta hãy cùng đến phần trình diễn của nhóm F.E.D. We're just picking at just some random stuff to talk about with some of these routines. We're not gonna talk about the fact that it wasn't clean, but you were making it all the rave of the last one of, oh, they were clean. But we're not gonna talk about it here. About how they weren't clean. Như vậy Thanh Tú hãy được lựa chọn trở thành vũ công yếu nhất của cấp bậc sơ cấp. Jack đã trở thành vũ công yếu nhất của cấp bậc trưởng nhóm. Ngày mai mình sẽ bắt đầu lại. Sẽ phải có một trình tí buồn để mình còn đi lên. Hy vọng là tất cả cả nhóm mình vẫn sẽ luôn giữ vững tinh thần để chiến thắng mình. Đấy, lên đi. Xong bọn mình dìm cái đây đúng không? Đang đây đúng không? Đang đây xuống. Lên, xuống hiểu không? 6 ấy. Rồi, 2, 3. Xuống. Ý là cái này xuống thì cái này phải lên. Thế thì bọn mình không có tay nữa. Chỉ cái tay đây, thấp. Đây này. Bọn ta này thấp xuống trước. 2 người cao. Lên, xuống. Hiểu không? Không. Sóng đây. She said, no. Sóng từ tay này chứ. Chạy sóng từ giữa phải dáng ngang mà là sóng lên. 10 sóng 10 lên. Thử đi. Cao nhất rồi. Đang cao. Mày đang cao. Thì là mình là xuống cao đi trước. Đây là tao lên. Xong rồi xuống lên. 2, 3. Lên. I feel it's so funny. I feel like it gets worse and worse. Xong rồi Tú là 12. Còn 2 người này cùng nhau. Hey, we got it. They can't take it seriously. They're such a vibe. It's done. Why are you sweaty? Why are you sweaty? I don't know, because I've been working all day. Hey, that makeup, get a sponsorship, because the fact your eyeliner is still killing it like that for dancing all day. Wow. Yay! Look at that. Đều quá. Nhất tổ hợp là bài họ rất đều. Tổ hợp là đuối gì đơn. Cái nhịp đoạn của mình hơi yếu nhỉ. Oh, timing. Progress representative, F.E.D.
I feel like we all know this though, but I'll still say it. This is the strongest routine out of all of them. They know that. We all know that. After they came out, everyone knew that. I still appreciate the fact when she walked on their back, she didn't look down. I still appreciate that. Hey, they still did Sofire's section better than they did. It was cleaner. She said, "Oh, I got this." There was the twerk and the runway. Ah, love it. This guy is strong. Vừa rồi là phần trình diễn của nhóm F.E.D. Anybody would feel that way. Your crew was against them, you'd be sitting in the same spot. Siêu Tây. Cái move của họ cũng rất là Tây. They're so Western. Không phải là nhìn nó rất là thoáng cái con mắt của mình á. Nó nhìn nó rất là đã thật sự. Cái bài của F.E.D làm này thì thấy là nó có điểm nghỉ, có điểm thở, có động tác đều, có solo, tất cả mọi thứ nó đều vừa vặn. 안무의 구성부터 좀 재밌게 잘 풀어 나갔어요. 막 발 마이크 쓴 것도. Yeah, there's playful moments in it. 했을 때 그냥 안무의 동작들이 되게 다 당당하고 자신감 있고 이런 동작들을 많이 썼더라고요. 그래서 진짜 약간 슈퍼 레이디 같은 안무를 F.E.D가 굉장히 잘 짠 것 같고 저는. 근데 이 소파이어가 준 안무는 너무 F.E.D한테 최적의 안무를 준 것 같아요. 네, 그냥 너네 해 약간 이런 느낌이라서. Và qua hai ca khúc Super Lady và Queen Card của Ada, chúng ta cũng có thể thấy được sự nóng bỏng của Soulfire và sức hút của F.E.D. Và dĩ nhiên rồi, chúng ta hãy cùng đến với phần công bố điểm của ban giám khảo dành cho cặp thi đấu này sẽ được tiết lộ ngay bây giờ. Xin mời ạ. Chúng ta có 235 điểm và 365 điểm. Nhóm nào sẽ là nhóm được sở hữu số điểm cao hơn? Chúng ta hãy cùng đến với bảng điểm. Xin mời ạ. Now we need to look at the actual scores. You have like the 230s and the upper 300s, like all that stuff. And I guess it's all out of what? 600 points, right? Okay. Yeah. This is interesting. The ones that ended up being so close, I don't agree with. I still feel that way because it's a dance competition. It's not a who has the best charisma. We already we should have put that to rest in the battles. We could have let that just kind of sit there. Yeah, this one doesn't surprise me. And then with Oops and SS, for me, I think it could have swung either for me for different reasons. Yeah, this is just very fascinating. But my big hang up on all this too is I have no idea what they're judging on. And that's a really, really dicey thing, especially when you get to megas. I really hope they bring an outside person to help with that, because when you look at a mega crew, there are so many components that can be looked at, and because when you use the term mega crew,
I know it was coined from the HHI circuit. So I, as an HHI individual or somebody who's trained under HHI, my brain is going to be holding them accountable to don't try to pull what you're trying to pull here, but I know that's what's going to happen. And so I'm going to have to really be careful for myself to not be so like emotionally driven about that. I have to just look at it for what it is. We got to watch it. It's guys, this is reality TV. Like there's a lot of things about this that are not going to be authentic, and that's okay. We just have to be okay with that. Với số điểm là 365 điểm và nhóm Sophia có số điểm đến từ ban giám khảo là 235 điểm. 전반적으로 소파이어 팀 같은 경우는 박자감을 다 짧게 치니까 급한 느낌이 들었고 F.E.D는 끝내고 잘 넘어가고 끝내고 잘 넘어가고 이게 계속 반복되다 보니까 훨씬 더 깔끔했고 여유로워 보이고 그 차이가 굉장히 컸었던 것 같아요, 이 미션에서. Nghĩa là các bạn ấy không bỏ chừa một lít nào luôn. Bất kể với công ty nào cũng vào luôn. Giỏi quá. Hay. Thật là F.E.D làm bài này là ưng ý quá chị ơi. Quá ưng ý luôn, thiệt chứ. They did it at the caliber that the Street Fighter franchise has set. And so that I feel like if anything, they are the standard that people are going to have to match on that. Now, here's what I don't want to happen is when megas come out and let's say, I mean, hypothetically, it's not this starstruck kind of quality like what F.E.D brought here. They didn't quite bring there. And this is all hypothetical. I don't want there to be, oh, they disappointed me, so I'm going to score them low. No. We don't do that. You go off of how did they do here in the isolation of the challenge with whatever schema you want to come up with, whatever, and how consistent were they through that. It doesn't matter about how they did it in the past. You look at what this challenge is. Okay, how would we rank them? That's how you go about those. And so it's, who knows what's going to be happening with all of that. I mean, so far it's been, the judging's not been, it's been pretty bad. Now Wute, I don't know his feedback here, so I can't really hold him to any of that either. So it's just, ooh, bless it. They get a big old bless it for me. Nhiều tí. Tại vì ý là mình không nghĩ là team của mình sẽ đứng hạng bét luôn. Cái số điểm mà ban giám khảo cho nhóm mình là thấp nhất trong tất cả 6 nhóm. Và điểm số ban giám khảo dành cho 6 nhóm đã đều được tiết lộ. Hiện tại chúng ta đang có kết quả như sau. Nhóm dẫn trước với số điểm cao hơn, chúng ta có các nhóm Oops, Hanoi X-Girls, F.E.D. Và chúng ta có 3 nhóm đang tụt lại với số điểm ít hơn đến từ ban giám khảo, đó chính là SS Warriorz, Salad và Sophia. Chúng ta vẫn còn một điểm rất là quan trọng, đó chính là điểm bình chọn đến từ khán giả toàn cầu nữa. Chúng ta hãy cùng đến với điểm bình chọn của khán giả toàn cầu và tổng điểm. Hai yếu tố quyết định số phận của mỗi nhóm sẽ được tiết lộ. Và ở bảng đấu Blackpink, chúng ta hãy cùng xem kết quả chung cuộc giữa nhóm Oops và SS Warriorz. Xin mời ạ. Như mọi người cũng có thể thấy và đã nắm được, hiện tại chúng ta có số điểm của hai nhóm là Oops đang dẫn đầu trước với số điểm là 335 điểm và SS Warriorz hiện tại đang có số điểm đến từ ban giám khảo là 265 điểm. Trong các bậc trưởng nhóm, Đỗ Linh đã mang thành công về vũ công nhảy chính và cộng về cho nhóm của mình là 100 điểm cộng. Tuy nhiên, Hiểu Khánh và Thảo Bé, vũ công yếu nhất của nhóm ở các bậc trung cấp. Điều này đã khiến Oops bị trừ đi 50 điểm và từ đó Oops nhận về tổng cộng 50 điểm sau nhiệm vụ cấp bậc. Tại nhiệm vụ cấp bậc, nhóm SS Warriorz đã không nhận được điểm cộng hay trừ nào. Vì vậy, mọi người sẽ vẫn giữ nguyên với số điểm hiện tại. Với số điểm hiện tại, Oops sẽ đang dẫn trước SS Warriorz là 120 điểm. Mọi người, em nghĩ so với cái lúc mà thêm số điểm bình chọn đến từ khán giả toàn cầu, mình có thể lật ngược tình thế hiện tại không? Em sẵn sàng không? Sẵn sàng cho điều gì ạ? Tôi chỉ battle thôi. Đây là battle mà. Yeah, we'll just battle. That's right. Right. Why not? That's what Wolflow did. They battled.
Bang 2, there's always a crew. Bang 2 brothers battled their way through. Tình thế này em có lo lắng điều đấy không? Em thấy phản ứng của khán giả là ở trên mạng xã hội cũng khá là tích cực cho nhóm em nên là cũng vẫn khá là tự tin. Riêng em đang nhìn nhóm Oops tươi lắm. Dựa vào cái lượt view trên YouTube lúc bây giờ á thì SS vẫn là điểm ở thứ hạng thấp hơn bọn mình. Nhưng mà vấn đề là khi mà bọn mình xem lại cái video lúc đó thì cái phản ứng của mọi người xung quanh có vẻ không được ủng hộ bọn mình cho lắm so với là SS Warriorz. Really? Ngay bây giờ chúng ta sẽ tiết lộ điểm bình chọn của khán giả toàn cầu và tổng điểm của cả hai đội nhóm Oops và SS Warriorz. Xin mời. Is it off of views or likes? Where do these points come from? Tổng điểm là 835 điểm và nhóm SS Warriorz lấy về cho mình số điểm là 665 điểm. Và điểm bình chọn của khán giả toàn cầu dựa trên lượt thích và lượt xem như sau. Nhóm Oops đạt được 67.381 lượt xem và 3.960 lượt thích. Nhóm SS Warriorz đã đạt được 40.744 lượt xem và 1.981 lượt thích. Hiện tại thì nhóm đã gần như thoát khỏi nguy cơ bị loại. Cảm xúc của Linh nói riêng và của cả nhóm như thế nào? Bọn em nghĩ là có thể đây sẽ là lần cuối cùng mình được thực hiện một cái mission ở trong chương trình. Nên là bọn em đã cố gắng hết sức và ngoài cái việc đấy ra bọn em còn có những cái sự may mắn và sự ủng hộ đến từ tất cả các khán giả nữa. Thì bọn em rất là cảm ơn các khán giả và cũng như là sự ủng hộ của mọi người. Có thêm một cơ hội nữa để có thể tiến sâu hơn trong chương trình thì chắc chắn bọn em sẽ cố gắng hoàn thiện bản thân và thể hiện được những cái điều tốt nhất. Xin cảm ơn ạ. Cảm ơn đội Linh và chúc mừng những nhóm Oops nha. Và Quân ơi, với cái số điểm mình chọn như vậy, cảm thấy mình không hợp lý ở điểm nào không? Lúc mình chọn Oops là mình biết Oops có rất nhiều fan lắm. Thấy 50 điểm thì không vấn đề gì hết. Nhưng mà còn về chuyện battle thì tụi mình đã rất sẵn sàng rồi từ trước khi có kết quả này. Mọi người cũng đã dự tính trước là mọi người sẽ vào vòng nguy hiểm rồi, thì mọi người cũng đã chuẩn bị tinh thần rồi. Cũng chỉ mong là mình không phải là bét bạn ở cái mission này thôi. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đến với cặp đấu tiếp theo. Đây sẽ là kết quả chung cuộc của nhóm nhạc là Seraphim. Hãy cùng xem kết quả của nhóm Hanoi X-Girls và Salad. Xin mời bảng điểm ạ. Bảng điểm hiện tại cái sự chênh lệch không quá cao. Giữa Hanoi X-Girls và Salad chỉ cách nhau 2 điểm. Cấp bậc trung cấp và cấp bậc sơ cấp. Khi Kea và Regina đã hoạt động sôi nổi trong vai trò vũ công nhảy chính và mang về 200 điểm cộng cho nhóm của mình. Tuy nhiên, màn thua của Chloe trong trận đấu vũ công yếu nhất ở cấp bậc phó nhóm đã làm nhóm bị trừ đi 50 điểm. Như vậy, Hanoi X-Girls đã được thêm tổng cộng 150 điểm ở nhiệm vụ cấp bậc. Chúc mừng nhóm. Và với nhóm Salad ở nhiệm vụ cấp bậc thì nhóm không được cộng hoặc bất kỳ điểm trừ nào. Cho nên chúng ta vẫn bảo toàn số điểm đến từ ban giám khảo là 299 điểm. Hà Nội Xuân có 150 điểm cộng là một cái ưu thế rất là lớn trong cái vòng lần này, bởi vì là các điểm số nó đang rất là sát sao với nhau, nên là chỉ cần cái điểm cộng như thế thôi là có thể lật ngược được hoàn toàn cái tình thế lúc bấy giờ. Và kết quả bình chọn của khán giả toàn cầu sẽ có thể thu hẹp khoảng cách hay không, hay lại nới rộng nó ra hơn? Salad nghĩ sao ạ? Thao cũng được. Rất là tự tin bài của nhóm mình, tại vì cái phong cách lẫn cả cái style và tất cả mọi thứ điểm nhấn nhá kiểu mà mong muốn của mọi người trong team á đều đã push hết vào đó rồi, nên là vẫn muốn được giành cái phần cao điểm hơn. Tiết lộ điểm bình chọn của khán giả toàn cầu và tổng điểm của cả hai nhóm Hanoi X-Girls và Salad. Xin mời bảng điểm ạ. Điểm bình chọn của khán giả toàn cầu dành cho Hanoi X-Girls là 550 điểm và nhóm Salad là 350 điểm. Như vậy, tổng điểm của Hanoi X-Girls là 1001 điểm và Salad là 649 điểm.
Và điểm bình chọn của khán giả toàn cầu dựa trên lượt thích và xem của hai nhóm như sau: Hanoi X-Girls 85.856 lượt xem và 5.865 lượt thích. Salad 46.331 lượt xem và 1.818 lượt thích. MV ơi, với số điểm có thể nói là áp đảo là 1.001 điểm, các bạn đã giành chiến thắng. Vậy thì cảm xúc hiện tại của nhóm ra sao? Của em là vừa thở dài vừa thở mạnh. Em cũng theo dõi từng cái comment một và từng cái lượt view. Then why didn't you comment underneath my video, NV? F.E.D had no problem doing it. Let me know that you watch it so I can be helpful. Nhưng mà bọn em cảm thấy là mình thành công trong việc là đưa đến cho khán giả biết thế nào là Hanoi X-Girls và màu sắc của Hanoi X-Girls là như thế nào. Và em hoàn toàn yêu cái kết quả. Và cũng xin được chúc mừng nhóm Hanoi X-Girls với số điểm này thì chắc chắn là nhóm mình đang rất an tâm. Còn Sin ơi, tinh thần của nhóm hiện tại ra sao ta? Thật sự thì khi mà biết là nhóm mình sẽ đối đầu với Hanoi X-Girls thì team cũng đã dự đoán được kết quả. Tại vì Salad là một team mới thì không có đông fan như của Hanoi X-Girls. Team em đã tập battle cả một tuần nay rồi. Không chỉ vì là chuẩn bị tinh thần không mà mình chuẩn bị luôn cả thể lực và chiến thuật luôn rồi. Khôi cảm thấy rất là tự hào với các đồng đội của Khôi. Mọi người đã rất là cố gắng và rất tuyệt vời. Em cảm thấy là rất là vui và tự hào vì bản thân mình đã góp được một phần công sức nhỏ bé của mình cho tổng điểm của cả nhóm. Hanoi X-Girls đã có lợi thế về phần 100 điểm của vòng cấp bậc rồi. Mình cũng đã biết trước được nên là mình chỉ nghĩ theo hướng là thôi bây giờ phải tính làm sao để vô battle thôi chứ mình không có nghĩ tới cái hướng kia nữa, không có để ý tới kết quả luôn. Chúng ta hãy cùng đến với cặp đấu cuối cùng, cặp đấu ở bảng nhóm Either. Hãy cùng xem kết quả chung cuộc của nhóm Soulfire và F.E.D. Xin mời bảng điểm. Tổng điểm đến từ ban giám khảo dành cho hai nhóm. Hiện tại F.E.D đang dẫn trước với số điểm là 365 điểm và nhóm Soulfire là 235 điểm. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng xem điểm cộng và trừ của cả hai nhóm đến từ nhiệm vụ cấp bậc ạ. Xin mời. They're even. That's so funny. F.E.D trong nhóm cấp bậc phó nhóm Cộ đã trở thành vũ công nhảy chính và mang về 100 điểm cộng. Tuy nhiên Jack và Thanh Tú mỗi người lại mang về 50 điểm trừ. Cho nên là hiện tại nhóm F.E.D bị trừ tổng cộng 100 điểm. Như vậy là nhóm sẽ quay về con số 0 tròn chỉnh. Và nhóm Soulfire cũng vậy, sẽ không mang về điểm cộng và trừ ở nhiệm vụ cấp bậc này. Cho nên số điểm hiện tại F.E.D vẫn đang dẫn trước Soulfire là 130 điểm. Chúng ta hãy cùng đến với số điểm bình chọn của khán giả toàn cầu để xem cái sự chênh lệch này có thay đổi không nha. Chúng mình rất là kỳ vọng vào điểm của khán giả thì nó gần như là cái vị cứu tinh cuối cùng mà chúng mình có thể có được. Còn khán giả cho nên là mình không biết là mọi người có cùng cái tiêu chuẩn giống như mình không. Nên là mình rất là muốn biết. Xin mời bảng điểm. Yep. Điểm bình chọn của khán giả toàn cầu dành cho nhóm F.E.D là 600 và dành cho nhóm Soulfire là 500 điểm. Như vậy tổng điểm của nhóm F.E.D là 965 điểm và Soulfire là 735 điểm. Soulfire đã đạt được 67.494 lượt xem và 5.220 lượt thích. Nhóm F.E.D đã mang về 100.038 lượt xem và 10.167 lượt thích. Xin chúc mừng. Mọi nhóm F.E.D đã nhận được một cái sự ủng hộ rất lớn đến từ các bạn khán giả. Yep. Ngày nào là mình cũng sẽ dành một cái khoảng thời gian nhất định để mình ngồi đọc comment từ đầu đến cuối, nhận được những cái comment tích cực, phản hồi tích cực của mọi người thì nếu mà rất là chịu sướng. Không phải là một bài quá xuất sắc đối với mình, nhưng mà các bạn ấy đã làm tốt được những cái mà người xem mong đợi và ban giám khảo mong đợi ở cái vòng này. Cái sự perform, cái sự sạch sẽ trong bài, cái sự chuẩn chỉ thì mình nghĩ các bạn ấy đã đạt được 99% những cái tiêu chí đó. Cái vòng này F.E.D xứng đáng để giành cái ngôi vị là điểm cao nhất. F.E.D có
hai chị chắc cổ là những người trong nghề cũng đã rất là lâu năm, có độ nhận diện khá là cao. Vậy nên là chỉ riêng hai chị chắc và chị cổ thôi là cũng đã có thể kéo được phần lớn lượng khán giả thu hút hơn vào trong bài trình diễn của F.E.D. Oh, we're stepping in right here, buddy boy. Okay, so this is quite humorous. So like, so far, what did she say? We gotta go back and we get it. What did she say specifically? She said, and I quote, F.E.D's performance wasn't the most outstanding one for me. Which one was it? Like, for me, I feel like that was a very clear win, in my humble opinion, and I know that she would, I mean, she said that. They hit 99% of the criteria. That's the whole freaking point. It's a dance competition. This isn't a showcase of feelings here. It shouldn't be that way. So if F.E.D did not take first in this challenge, it would have been quite unfortunate, in my honest opinion. But also we have Hanoi. Hanoi, they're technically above, but it's because they have extra points. So you have to remember that too. So people are like, oh my gosh, how is Hanoi first? That's why. And then Chloe right here, what did she said? Form, cái sự sạch sẽ trong bài, cái sự chuẩn chỉ, thì mình nghĩ các bạn ấy đã đạt được 99% những cái tiêu chí đó. Cái vòng này F.E.D xứng đáng để they could have squared up. Yeah. F.E.D có hai chị chắc cổ là những người trong. She was saying that it was check and co. Miss Chloe, in my honest opinion, I didn't know any one of you before I analyzed your choreography, and I still stand by it. I think they outdanced you in a hot minute and a half in every single criteria. Your group was a bit messy, my girl. I'm just calling it what it is. Now, do I think that Salad and Hanoi Girls should have been that close? No. We got to be very careful when we say things like this. F.E.D Check and Co have been in the industry for a long time. Yes, I have. I've never heard of them before. So that's okay. Like, I was judging off of whatever criteria I was going on in my head. We're all so quick to, like, degrade when people do well. We're not like, wow, they did a great job, like, we're proud of them. They're like, wasn't my favorite. Like, come on, give people their flowers, because how would you feel if you won and people are sitting here talking crap about you? I mean, you may be like, oh, I'm used to it. That's something I don't like about the industry, is that we always feel so quick to just put people down. Let's just celebrate it for what it is. They did a great job. This is a great routine. And it makes me look forward to the future challenges. And I would say you guys held it down on the main dancer very well. So I feel like let's just celebrate for a second. Just like we want to celebrate that we have great routines. But also we have to remember at the end of the day too, how did Madison Media Group choose to edit this to make it come across this way? Did they say you must say something negative to the camera? How are they instigating in the interviews? We don't know any of that information, so we don't know, maybe they were all positive and it was just spliced in this way. We cannot negate that either. But F.E.D held it down really well. They squared up and they matched the standard that the Street Fighter franchise has set for multiple seasons. I know more people that had no idea that there was a Vietnamese dance scene coming and watching the show than people who knew who these people were. And I think that's absolutely okay. Có độ nhận diện khá là cao. Vậy nên là chỉ riêng hai chị chắc và chị cổ thôi là cũng đã có thể kéo được phần lớn lượng khán giả thu hút hơn vào trong bài trình diễn của F.E.D. Mình giành một sự chiến thắng ở trận đấu sống còn nảy lửa này rồi thì cảm nghĩ hiện tại của nhóm mình như thế nào? Cả nhóm em đều cảm thấy rất là biết ơn cái tình cảm của mọi người dành cho bọn em, tình cảm của khán giả và tất cả những người đã ủng hộ. Thật sự là chưa bao giờ bọn em được có một cái clip nhảy mà được đón nhận nhiều như thế. Really? Em cảm thấy rất là trân trọng. That was good. Cũng chúc mừng cho các bạn. Hiện tại nhóm Soulfire đã nằm trong top là nhóm có nguy cơ bị loại. Không biết là cái tinh thần của mình để mình bước vào cái vòng mà sắp tới đây giữa các nhóm có nguy cơ bị loại thì như thế nào ta? Như mình nói thì mình không run lắm. Chắc chưa? Kiểu gì là mình cũng chiến. Như vậy là chúng ta đã nắm được hết tất cả kết quả của nhiệm vụ K-pop trận đấu sống còn. Và chúng ta cũng đã tìm ra 3 đội thua vì có số điểm thấp hơn. I was wondering why they didn't release Megas today, and now I know why. SS Warriorz, Salad, and Soulfire. It's because we don't know who's eliminated until next week. Đang phải đối mặt với nguy cơ bị loại. Và trong 3 nhóm này sẽ chỉ có 2 nhóm đấu với nhau.
quyết định xem nhóm nào sẽ là nhóm bị loại đầu tiên ở nữ hoàng vũ đạo đường phố. Nhóm phải bước thẳng vào trận đấu loại này, đó chính là nhóm có tổng điểm thấp nhất trong nhiệm vụ K-pop trận đấu sống còn. Nhóm Salad. Nhóm Salad. Trận battle này cho dù có battle với ai đi chăng nữa thì Salad vẫn phải luôn xinh đẹp trên sân khấu, đúng không ạ? Vì sân khấu luôn luôn là một cái gì đấy làm đích đến của bọn em. Cho nên là sân khấu tất cả cho dù ở đâu, đấu với ai hay là làm bất cứ cái gì, bọn em luôn coi sân khấu là một cái cơ hội để bọn em tỏa sáng. Cũng cảm ơn tất cả mọi người đã lắm nhá. And elimination battles are always the best battles. Always. You get some of the best ones, man. Cố gắng lên nha. Everyone's in a great mood because it's Salad in the elimination. You notice that? Salad sẽ là nhóm nào đây? Hanoi X-Girls. Let's go. Hanoi gets to pick. Các em là nhóm đã đạt được số điểm cao nhất ở nhiệm vụ vừa rồi. Cho nên they get to pick. Kêu trao cho trưởng nhóm của Hanoi X-Girls quyền trực tiếp quyết định lựa chọn nhóm nào sẽ tiến vào trận đấu cùng với Salad ở trong hai nhóm còn lại. That's a lot of pressure. Cái lúc đấy em cũng không thể nào mà em nghĩ ra được là cái nó có một cái plot twist như thế, nên là lúc đấy em cũng kiểu bàng hoàng, em kiểu. Wasn't that the case? As the other ones, were they able to do it? And this is the first one I'm watching the full episode, so I don't know this logistic. Ngay bây giờ nhóm Hanoi X-Girls sẽ có 1 phút để thảo luận, cùng bàn bạc với các thành viên của mình để chọn ra trong hai nhóm còn lại nhóm nào sẽ phải bước vào trận đấu loại. SS Warriorz và Soulfire đều là hai đội battle rất là mạnh, nên là mình phân vân để phải đưa ra một cái chiến thuật nào cho nó đúng đắn nhất. Bởi vì thực ra thì Salad là một team battle crew không có được mạnh cho lắm, nên là cái phần trăm mà Salad có thể thắng nó đã rất là ít rồi. Thì cái câu chuyện bây giờ mình sẽ phải xử lý sao cho mình sẽ phải đem đến một cái màn battle gì đấy thật là hay. Hiện tại đặc quyền và cũng là nhiệm vụ của trưởng nhóm Hanoi X-Girls là sẽ đưa ra sự lựa chọn. She may pick Soulfire và SS Warriorz. Nhóm nào sẽ bước vào trận đấu loại cùng với nhóm Salad? Em đã có cái kết quả của mình và em cũng đã thảo luận với các thành viên của em rồi. Mọi người ơi, chị ơi. Bây giờ tôi xin công bố nhiệm vụ tiếp theo dành tặng cho các bạn. Đó chính là nhiệm vụ siêu đội hình. Để rồi. Em làm hẳn một tác khác đi. Em bắt đầu thế mà. Một cái khác nữa. Ý chị là cái lúc mà em xuống thì em có thể nhanh hơn được không? Không. Chị hôm qua chị không đi nên chị không hiểu đấy. Mega crew time. Cái đoạn mà chạy 4 bước vẫn về sâu được nữa mà. Về sâu nữa nó có bị lệch cái đâu. Lệch ma. Okay, cool. I mean, so we're finally getting to megas, which means next week they release the mega crews, which is awesome because then we get to dive into all of those. Yeah, so as you guys have noticed, I mean, I think for me, it's just, remember,
we have to keep in mind that this show still manipulates material to whatever narrative they want to present. So just like it's very easy to look through whenever certain arguments happen and how they come across, music plays a huge role in that, whatever sound bits they choose to use, even with the feedback that they give. Yes, I do stand behind the things that I've said. I still stand behind my analysis, and y'all can go check it out. Everybody can go check it out. That's fine. But we also have to remember that it's, at the end of the day, it is TV, and so how they have it structured is they're trying to tailor it to the general public, not a lot of times to dance heads like myself. So I understand that, and I know that there are other people that are in watching the episodes who probably have a better insight than I do on some of these. So just kind of keep that in mind whenever you watch this, and of course with the analysis side, I always try my best to be as objective as I possibly can within my scope, but I'm also human at the end of the day. So whether it's a translation error or the fact that I may not have a full context, that can influence how something is perceived to me, and that influences my feedback. Just like with a lot of people, they may feel 100% justified in, that wasn't my favorite. Hey, more power to you. That's fine. I stand behind how I feel about the rankings, and it doesn't surprise me as much. I think the whole thing with Salad and Hanoi surprised me most, but that goes to the judge integrity thing, not to most things. It doesn't surprise me Salad's in elimination. All that to say, I'm here for this. I mean, it wasn't as dramatic as I was expecting it to be, or maybe it was because I had a whole week to prepare myself for what this could have been. So, but we're here for this. I'm excited for the feedback with you guys. Thank you guys so much for taking the time to watch this with me. I'm really glad I was able to catch this before I went out of town, and next week I'm gonna also be out of town until Sunday, and so I'm gonna try to catch this Sunday next week, so it'll be a day late, but I try to stay on top of it within the hour of it getting released, just for everybody here, just to kind of help with the fact I was so late last time. So I'm sorry for that, but I am excited for the discussions on this. What were your thoughts? Was this ranking similar to what you were expecting? I know a lot of our interactions have been on the K-pop challenge analysis side of things, so if you haven't seen that, I highly encourage you to go watch. It's my very first taste of the Street Woman Fighter Vietnam scene of things, and I had a lot of fun getting to dive in. I think F.E.D totally deserved the win on this for many, many reasons, and I had a whole 2-hour block of analysis to boot with all that. So yeah, you guys know me, I know you. I'm Jess, and I will catch you on the flip side. Bye.